người, chào mừng mọi người đến với vlog Tokyo của mình. Thì bây giờ là 11 giờ đêm thì mình đang có mặt ở sân bay Tân Sơn Nhất để chuẩn bị cho lên máy bay nha. Thì đây sẽ là cái túi hành lý xách tay của mình. Thì đó là một cái túi và một cái gói thôi, cũng khá là gọn nhẹ. Thì trong đây tất nhiên là sẽ có laptop. Laptop là một thứ quan trọng để mình có thể học bài nè. Và tiếp theo mình sẽ mang theo một cái iPad để tiện cho ghi chú nữa. Và không thể thiếu là tệp tài liệu cho những du học sinh, thì mình chuẩn bị tài liệu đầy đủ để xuất trình cho hải quan để mình được qua cổng á. Và không thể thiếu sẽ là cục sạc dự phòng, và kèm theo dây sạc mình có thể sạc pin trên máy bay luôn, và cũng khá là tiện. Cái túi nho nhỏ này sẽ chứa những cái thiết bị nó nhỏ nhỏ như là GoPro của mình, để mình có thể không bị rơi rớt ở đâu đó và cũng không có bể nữa, nên cũng khá là tiện. Thì đó là chính là GoPro của mình, và những cái phụ kiện của GoPro cũng trong cái túi này luôn. Ví dụ như là một cái ốp lưng của GoPro chống nước và một cái dây sạc. Tiếp theo sẽ là một cái tripod dành cho điện thoại của mình để có thể quay phim khắp nơi mà không cần dùng GoPro, mình sẽ dùng điện thoại. Vì sometimes mình cũng sẽ không mang GoPro theo. Thì đây chính là một cái túi tạp nham của mình, nhưng mà nó cũng khá là nhiều đồ quan trọng của mình á. Thì trong đây thì chắc chắn thì sẽ có một cái scrunchie để buộc tóc, vì tóc mình cũng khá là dài, và một cái chìa khóa nhà để mình có thể vô nhà được, và mình không muốn để tùm lum ở trong giỏ, và một cái hand sanitizer để rửa tay, và một cái cây son màu cũng tiệp với màu son của mình, và một cái son dưỡng trên máy bay cũng khá là quan trọng luôn. Và không thể thiếu chính là xịt thơm miệng và một cái chai dầu thơm nhỏ nữa, và băng cá nhân nếu cần. Thì không thể thiếu sẽ là một cái khẩu trang, nó không phải liên quan tới dịch Covid gì đâu, mà chẳng qua mình mang để mình sợ lạnh thôi. Và không thể thiếu là cái gối kê cổ để mình không bị mỏi cổ hay đau cổ sau khi một chuyến bay dài á. Và không thể thiếu nữa, mình sẽ mang theo một con mèo để mình lót lưng. Thì mình có mang thêm một cái túi đeo chéo nhỏ nhỏ để mình có thể mang theo người và mình móc ra liền luôn. Thì trong đây sẽ có một cái cuốn hộ chiếu, một cái vỏ hộ chiếu và bé của mình, và một cái bút để ghi hồ sơ giấy tờ cần điền khẩn cấp, hoặc với một cái tai nghe dây. Và còn nữa là một cái AirPod, và để mình nghe nhạc, với là một cái khay để bỏ niềng răng của mình. Thì sau một chút thì mình cũng đã boarding rồi. Thì đây là boarding group của mình sẽ là group 5. Mình cũng khá là cuối máy bay á, nên mình lên sau. Thì sau khi boarding thì đây là mình được đi ống nè. Thì bắt đầu một hành trình mới của mình thôi. Bây giờ là 11 giờ, tầm 11 giờ rưỡi đêm, và bây giờ mình chuẩn bị lên máy bay. Thì đợt này mình sẽ đi Japan Airlines cho cả với Nhật và cả Canada luôn nha. Thì ở đây chuyến bay này của mình cũng khá là nhiều người luôn, mà mình sẽ đáp ở Tokyo, Haneda. Thì mọi người đang trên chuyến bay. Thì đây là một cái loại máy bay cũng có, mình đi hãng Japan Airlines, và đây là cũng có wifi luôn. Và khi nhìn từ cái góc nhìn này thì máy bay cũng khá là to và dài luôn á. Thì mình đã lên máy bay rồi. Thì đây là hình ảnh của mình trên máy bay đây, và cũng khá là lạnh lẽo. Thì máy bay của mình sẽ có phát sẵn một cái chai nước lọc nè, một cái túi chống ói, với lại thông tin chuyến bay, khẩu trang của mình để ở đó. Kế bên mình thì sẽ có một cái bộ điều khiển, đó là một cái hộc để chứa cái bộ điều khiển đó đó. Đây là cái tai nghe có thể cắm vào đó để mình coi phim, nghe nhạc và nghe thông báo luôn. Đó là chỗ sạc điện thoại mà mình đã nói. Và bây giờ là máy bay đang thông báo gì đó đó, và màn hình mình có thể lật ra và có thể cảm ứng luôn nha, cũng khá là xịn sò luôn. Và đây chính là bộ điều khiển mà mình có thể làm tất cả những gì với cái màn hình đó. Thì mình thích nhất ở dưới là ở dưới có một cái đồ gác chân. Ở một chuyến bay dài thì mình gác chân thì sẽ không phải mỏi chân luôn, mà mình cũng không bị đau chân nữa. Thì đây là bộ đồ kiểu cái kiến nó có thể tự đổi màu được, nên là cũng khá là tiện lợi. Và trên máy bay mình có thể phát được một cái mền và một cái gối phía sau lưng mình, rồi mình không thể nào chiếu được cho mọi người xem.
Và sau khi chuyến bay cất cánh một thời gian thì mọi người sẽ bắt đầu phục vụ nước, thì mình đã gọi apple juice cho chuyến bay này vì mình rất thích apple juice. Thì đây là hình ảnh của mình sau khi bay được một khoảng thời gian và trước khi ngủ. Thì mặt mình cũng khá là sưng á, tại bây giờ mình cũng đang kiểu bây giờ cũng khuya rồi. Và đây là hình ảnh của mình sau 3-4 tiếng ngủ trên máy bay. Tại vì khá là lạnh nên mình mang khẩu trang cho ấm miệng luôn. Và mặt cũng khá là lờ đờ vì mình cảm giác là mình ngủ không có đã. Nhưng mà trên máy bay mình thấy ngủ rất là ok và rất là ngon luôn. Không như máy bay khác là mình phải thức. Thì trước khi đáp thì mình sẽ có phục vụ một bữa ăn trên máy bay thay vì là bữa ăn sáng. Thì món ăn ở đây cũng khá là nhiều và đa dạng luôn. Thì đây là món quen thuộc là Yakun nè, với lại có trái cây, thanh long, dưa hấu với lại dưa lưới hay dưa gan á. Thì đây là một cái salad thanh cua và kèm theo một cái sữa chua Vinamilk, ít đường, đúng rồi, ít đường. Và đây là món chính của mình. Thì món chính của Japan Airlines hầu hết sẽ là bây giờ là phần ăn sáng. Đây là món chính của mình sẽ theo một bữa ăn sáng chính là pancake và bông cải. Thì mời các bạn ăn chung với mình. Thì đây chính là bộ muỗng nĩa của Japan Airlines, thì cũng khá là xịn luôn vì nó làm bằng được inox á, mà hầu hết những cái bộ muỗng nĩa trên máy bay mình có thể mang về nhà luôn. Và có một cái apple juice là do mình ngủ nhiều quá, mình không có thời gian uống nên là apple juice vẫn còn. Và người ta có phát thêm maple syrup để ăn kèm với bánh rán. Thì dụng cụ này cũng khá là khó mở, mình cũng đã struggle một thời gian. Thì đây là một cái đũa tre, sẽ có muỗng nĩa dao bằng inox luôn và một cái khăn giấy. Và bây giờ mình chuẩn bị ăn thôi. Thì do là mình cũng mới dậy và mình cũng không có thấy đói lắm nên là mình ăn cũng ít so với cái khẩu phần đó để ăn hết luôn. Và mình thích nhất là trái cây thì nó khá là tươi, nhưng mà đồ ăn mình đánh giá cũng khá là cao, nó khá là ngon miệng luôn á, không như những cái hãng mà mình trước đó mình đã đi rồi. Thì ăn xong sau một chút thì mình cũng đã thấy được là máy bay mình đang bay vào khung trời, nó đang là buổi sáng, thì cũng đã sắp tới Nhật rồi. Thì ở phía dưới là mình nghĩ là địa phận của Nhật, và khi các bạn nhìn xa xa ở phía sau mà mình sẽ zoom lên á, thì đó là núi Phú Sĩ. Ôi, mình thấy rất là xịn luôn, mình có thể thấy được núi Phú Sĩ từ cái góc nhìn này. Thì đây là mình đang đáp rồi, thì sân bay mình đáp đợt này sẽ là Haneda International Airport. Và đây sẽ là 7 giờ sáng. Nó cũng khá là khung giờ đẹp để cho mình đi chơi sau khi mình đáp á, nên mình cũng khá rất là thích. Vì đây là khi mình đi vào sân bay, ánh sáng ở đây cũng khá là đẹp luôn. Mình rất thích kiểu ánh sáng này. Và nhìn xung quanh thì mình là đi ống vô, sân bay cũng khá là to nên là cũng mất nhiều thời gian trong việc di chuyển giữa các máy bay vào trong sân bay á. Thì mình vào sân bay xong, mình làm thủ tục xong, các bạn phải tải một cái app của Nhật á, thì nó sẽ nhanh hơn. Sau khi đó thì các bạn lấy hành lý xong và các bạn qua điểm hải quan và có thể nhập cảnh ở Nhật luôn, cũng khá là đơn giản và nhanh. Thì sau khi mình đã làm xong hết thủ tục thì mình đã làm theo một cái thủ tục gọi là gửi một cái vali, cái gửi của mình tới thẳng khách sạn, và mình chỉ cần carry một cái vali này thôi. Thì nó cũng khá là tiện và nhanh cho mình luôn, vì mình đi có một mình thôi, nó cũng khá là nặng nếu mình vác 2 cái. Thì đây là mình đang chờ tàu để tới khách sạn. Cái thích nhất của cái Haneda là nó khá là gần trung tâm, nên là mình đi cũng không quá xa để tới khách sạn của mình, và cũng không quá là đông nữa. Thì đây là hình ảnh của mình ở trên tàu luôn, thì không có nhiều người lắm, và tàu khá là sạch sẽ mát mẻ luôn. Thì đây chính là khung cảnh mà mình phải vác vali đi bộ tới khách sạn nè. Dù vậy thì không khí nó cũng khá là mát, tầm 15 độ, cũng khá là hợp lý và mình không thấy mệt chút nào. Và mình cũng có một cái vali thôi. Và khung cảnh xung quanh ngoài đường cũng rất là yên tĩnh luôn nha, sẽ không có tiếng động gì đâu trừ xe thôi. Thì sau khi mình đã check in thì mình còn đi sớm á, nên mình đã gửi hành lý, và gần đó thì sẽ có Tokyo Tower nên mình sẽ quyết định ghé coi và tham quan. Tại ở đây cũng có một cái đình chùa gần đó luôn và mình muốn đi coi thử. Thì đây chính là Tokyo Tower, một cái biểu tượng của Nhật Bản. Thì khi mình quẹo bên trái thì mình sẽ vào một cái chùa này luôn.
Thì đây là một cái nơi cũng khá là nổi tiếng luôn, nó nằm ở gần ngay cái park cũng rất là nổi tiếng ở Nhật. Các bạn hãy nên ghé là tham quan á. Và khung cảnh xung quanh cũng khá là yên tĩnh luôn, và bao quanh đều là cây xanh hết. Hôm nay thời tiết cũng đẹp nên là mình rất thích kiểu không khí mát mẻ mà thời tiết cũng rất là đẹp. Thì khi vào bên trong, ở bên tay phải cái điện nhỏ nhỏ, thì đây là nơi mà mọi người có thể mua được những cái souvenir làm kỷ niệm tại Nhật Bản. Thì đây là biểu tượng ở trong phim, nếu ai coi phim nhiều thì sẽ thấy những con cá này sẽ bay tùy vào cái độ gió, thì mình muốn quay phim lại thôi, nhưng mà tại lúc mình quay phim thì nó lại không có gió nữa. Thì tiếp theo mình sẽ quyết định ghé qua một cái cửa hàng siêu rẻ và bự nhất ở Nhật Bản, chính là Don Quixote. Và đây là nơi mà mình mua rất nhiều mỹ phẩm luôn, và mỹ phẩm cũng khá là tốt mà giá rất là mềm luôn, nên là mình recommend cho các bạn đi khi các bạn tới Nhật và muốn mua đồ nha. Thì sau tất cả thì mình phải chạy deadline với trường, nên là mình đã phải quay lại khách sạn để chạy deadline trước khi mình đi tiếp theo. Thì đây là mình review nơi mình ở toilet nha. Thì có thể thấy đây là một cái toilet chung, và họ có phát một cái máy uốn tóc, máy sấy tóc nữa, có ly nước uống. Ngoài ra là đi trong thì sẽ có dép, bên kia là sẽ có sauna, và có một cái phòng tắm đứng riêng khỏi sauna luôn, và cũng khá là sạch sẽ và thoáng mát, với lại có máy giặt. Và tất nhiên không thể thiếu chính là bồn cầu thông minh, nên là khách sạn này mình đánh giá 10 điểm. Thì tối nay mình khá là đói nên mình quyết định sẽ đi ăn cái món mình thích nhất, chính là ramen. Thì mình sẽ đi ăn Ichiran Ramen. Đây là một quán ramen rất là nổi tiếng ở Nhật rồi, và mình đã order bằng máy xong. Thì bây giờ là mình sẽ ghi vào cái khẩu vị tùy vào của mình. Thì tô ramen này của mình sẽ mất 1.380 yên. Nước thì mình sẽ tự phục vụ nha, và người ta sẽ phát trứng trước. Và có những cái bảng yêu cầu khác nhau riêng, nếu các bạn muốn thêm món hay là như thế nào đó, có thể giao tiếp với người phục vụ của mình mà không cần phải nhìn mặt họ, vì ở đây cũng khá là kín đáo. Và có đũa riêng và khăn lạnh nữa. Thì đây cũng là kết thúc một chuyến đi ngắn ở Nhật của mình. Thì mong các bạn có thể like, share, subscribe nếu thấy video này hay nha. Và cảm ơn mọi người đã ủng hộ và yêu thích video của mình. Cảm ơn mọi người.